Mặc dù việc chuyển giao nhiệm kỳ tổng thống tại Mỹ đã từng xảy ra những biến động không tưởng, khiến cho ngày kiểm phiếu bầu trở thành một ngày bạo loạn lịch sử, thậm chí đã gây ra một sự chia rẽ sâu sắc giữa hai đảng của Mỹ. Thế nhưng câu nối chung hiếm hoi về vấn đề hậu thuẫn cho Đài Loan vẫn nhận được sự nhất trí từ cả chính quyền cựu Tổng thống Donald Trump lẫn Tổng thống đương nhiệm Joe Biden. Giữa tuần này, chính quyền Tổng thống Biden đã chính thức thông qua thương vụ vũ khí đầu tiên với Đài Loan. Liệu Trung Quốc sẽ phản ứng ra sao? Nếu Mỹ-Trung ngày càng trở thành nam châm cùng dấu, càng cố đàm phán càng đẩy ra xa, thì Nga-Trung lại thắt chặt tình hữu nghị, chuẩn bị trao đổi huấn luyện khí tài chủ chốt, sẵn sàng hợp lực xuất trận. Bên cạnh tập trận với Trung Quốc, Nga và Uzbekistan cũng tiến hành tập trận cảnh giác với mối đe dọa tiềm tàng từ Afghanistan. Cuộc giao tranh tại Afghanistan ngày càng tăng nhiệt khi phiến quân Taliban dõng dạc tuyên bố đã tấn công dinh thự Bộ trưởng Afghanistan. Số phận của người dân tại Afghanistan lúc này như mành treo trước gió, khiến Liên Hiệp Quốc quan ngại sâu sắc. Trở lại với chính biến Myanmar, Thứ trưởng Ngoại giao Hoa Kỳ hội đàm với chính phủ lưu vong Myanmar. Đại sứ Myanmar tại Liên Hiệp Quốc được FBI bảo vệ trước đe dọa từ chính quyền quân sự. Những thông tin đáng chú ý khác, Mỹ khẳng định niềm tin Iran đứng sau vụ cướp tàu hàng mới nhất ở Vịnh Oman. Người Liban biểu tình đòi công lý trong ngày tưởng niệm vụ nổ cảng Beirut. WHO kêu gọi ngừng triển khai tiêm liều 3 vaccine COVID-19 đến cuối tháng 9. Tất cả sẽ có trong bản tin quốc tế sáng ngày 6 tháng 8 ngay sau đây. Vừa trong bản tin lần trước, FBNC đã cập nhật về câu chuyện Đài Loan để lộ thông tin tiếp đón nhiều quan chức Mỹ đến hòn đảo để thực hiện các nhiệm vụ huấn luyện và hỗ trợ thử nghiệm khí tài. Chưa kịp theo dõi phản ứng của Bắc Kinh thì mới đây Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ thông báo Lầu Năm Góc đã tiếp tục phê duyệt thỏa thuận bán 40 khẩu pháo tự hành hạng trung 155mm M109A6 cho Đài Loan trong một hợp đồng trị giá lên tới 750 triệu đô la, đánh dấu thương vụ vũ khí đầu tiên giữa Mỹ và Đài Loan dưới thời chính quyền ông Biden. Trước đó, vào năm ngoái, Mỹ và Đài Loan cũng đã đạt được thương vụ bao gồm máy bay không người lái và hệ thống phòng thủ tên lửa bờ biển nhằm nâng cấp khả năng tự vệ của hòn đảo để sẵn sàng nghênh đón bất kỳ cuộc tấn công nào từ Trung Quốc. Trở lại với hợp đồng vũ khí mới nhất, Lầu Năm Góc mô tả ngoài những loại khí tài chính là các hệ thống pháo, còn có 1.698 bộ dẫn đường chính xác cho đạn dược. Ngoài ra, những thỏa thuận kèm theo như các thiết bị phụ tùng, huấn luyện sử dụng, trạm mặt đất và các nâng cấp cho thế hệ pháo trước của Đài Loan. Cơ quan Hợp tác An ninh Quốc phòng thuộc Lầu Năm Góc đã thông báo thỏa thuận này đến Quốc hội Mỹ vào ngày 4 tháng 8 và cần được Quốc hội phê chuẩn mới có thể chính thức triển khai. Trước tin vui này, hôm thứ Năm 5 tháng 8, Cơ quan Quốc phòng Đài Loan bày tỏ lòng biết ơn chân thành đối với chính phủ Mỹ và nói thêm rằng thỏa thuận mới sẽ giúp lực lượng mặt đất của họ tăng cường khả năng phản ứng nhanh và nâng cấp tác chiến hỏa lực. Phía hòn đảo cũng gọi sự hỗ trợ vũ khí liên tục của Mỹ là cơ sở để duy trì ổn định khu vực. Thế nhưng trong lúc niềm vui còn chưa chính thức trọn vẹn, Bộ Ngoại giao Trung Quốc đã đăng đàn một lời cảnh cáo trên trang web chính thức, cho biết họ kiên quyết phản đối hợp đồng vũ khí này và đã gửi một cái giá nghiêm khắc cho Washington. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc khẳng định việc mua bán này đã can thiệp vào công việc nội địa của Trung Quốc và cảnh báo rằng Trung Quốc sẽ đồng thủ khi vấn đề phát triển. Nhắc lại hiện trạng, Hoa Kỳ không có quan hệ ngoại giao chính thức với Đài Loan, nhưng theo đạo luật về quan hệ Mỹ-Đài Loan, Washington được phép cung cấp cho hòn đảo các phương tiện để tự vệ bất chấp sự tức giận của Bắc Kinh. Nếu mối quan hệ với Hoa Kỳ ngày càng như nam châm cùng dấu, càng tiếp cận lại càng có những bất đồng đẩy ra xa, thì Trung Quốc lại đang thắt chặt hơn với góc tam giác còn lại của mối quan hệ, đó là Nga. Như FBNC đã đưa tin, Trung Quốc và Nga thậm chí đang chuẩn bị triển khai cuộc tập trận chung Zapad Interaction 2021, dự kiến diễn ra từ ngày 9 đến 13 tháng 8. Điều đáng nói, đây sẽ là lần đầu tiên quân đội Nga đến lãnh thổ Trung Quốc để tham gia một cuộc tập trận chiến lược. Theo Hoàn Cầu Thời báo, cuộc tập trận song phương sẽ diễn ra tại căn cứ huấn luyện chiến thuật vũ khí liên hợp Thanh Đồng Hạp thuộc khu tự trị Hồi giáo Ninh Hạ, Tây Bắc Trung Quốc. Để sẵn sàng cho cuộc tập trận, các bước chuẩn bị đang được quân đội hai nước ráo riết triển khai, với các loại vũ khí và thiết bị hiện đại của Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc POA lần đầu xuất trận cùng các binh sĩ Nga. Tổng cộng hơn 10.000 nhân lực, nhiều loại máy bay, pháo và thiết bị bọc thép sẽ được điều động chủ yếu từ Bộ Chỉ huy Quân khu phía Tây của POA và Quân khu phía Đông của Nga trong cuộc tập trận, với mục đích kiểm tra khả năng trinh sát, cảnh báo sớm, thông tin điện tử và khả năng tấn công. Với riêng Trung Quốc, lực lượng phòng không POA sẽ triển khai và huấn luyện với HQ-17, một trong những hệ thống tên lửa phòng không cấp lữ đoàn mạnh nhất của POA.
trong khi quân đội Nga sẽ đến cùng với 5 máy bay chiến đấu Su-30. Truyền thông Nga đưa tin cuộc huấn luyện đã được tổ chức với sự tham gia trực tiếp của các huấn luyện viên quân sự thuộc lực lượng mặt đất của POA trong nhiều giai đoạn, gồm cả huấn luyện lý thuyết lẫn huấn luyện thực tế. Được biết, đây là lần thứ tư Nga và Trung Quốc mở cuộc tập trận Zapad. 3 lần trước đó lần lượt diễn ra ở Vostok 2018, Center 2019 và Kavkaz 2020, 3 vùng khác nhau nằm trên lãnh thổ Nga. Trong cuộc tập trận chiến lược Kavkaz 2020 được tổ chức tại Nga vào tháng 9 năm ngoái, quân đội Trung Quốc đã lần đầu tiên sử dụng các loại vũ khí và thiết bị chiến đấu chủ lực do quân đội Nga cung cấp, bao gồm xe tăng T-72B3, xe chiến đấu bộ binh BMP-3 và Ikla-S, tên lửa phòng không. Theo Wei Dongsu, một chuyên gia quân sự tại Bắc Kinh nhận định với Hoàn Cầu Thời báo rằng việc quân đội Trung Quốc và Nga trao đổi vũ khí và thiết bị của nhau trong các cuộc tập trận chung là phản ánh cho sự tin tưởng lẫn nhau. Điều này sẽ cho phép cả hai bên hiểu rõ hơn về cách chiến đấu và hình thành những hợp tác chiến thuật tốt hơn trong các hoạt động quân sự chung trong tương lai. Tờ Hoàn Cầu Thời báo dẫn lời chuyên gia quân sự đưa ra kỳ vọng rằng cuộc tập trận sẽ khắc họa rõ nét vai trò của Trung Quốc và Nga như những cường quốc cùng hợp sức bảo vệ hòa bình và ổn định ở khu vực Trung Á, trong bối cảnh cáo buộc Mỹ rút quân vô trách nhiệm khỏi Afghanistan. Đồng thời, Trung Nga cũng muốn nhân cơ hội tăng cường hợp tác quân sự khi cả hai nước đang phải đối mặt với sự đàn áp của Mỹ. Đoạn video này được ghi lại từ cuộc tập trận chung giữa các binh sĩ Nga và Uzbekistan trong bối cảnh cả hai nước lo ngại rằng tình hình an ninh ở Afghanistan đang ngày càng tồi tệ và bạo lực có thể lan sang các quốc gia láng giềng Trung Á. Nga cho biết 1.500 binh sĩ nước này và Uzbekistan tham gia cuộc tập trận kéo dài 5 ngày, bắt đầu từ hôm 2 tháng 8. Động thái này cho thấy Moscow thực sự cẩn trọng với mối đe dọa tiềm tàng từ Kabul. Điện Kremlin cũng thông báo sẽ tham gia các cuộc tập trận 3 nước gồm Nga, Kazakhstan và Uzbekistan. Các cuộc tập trận riêng biệt này dự kiến sẽ diễn ra vào ngày 5 đến ngày 10 tháng 8. Nga sẽ gửi 1.800 binh sĩ tham gia cuộc tập trận, thay vì 1.000 lính như kế hoạch ban đầu. Tổng cộng sẽ có hơn 2.500 quân tham gia. Moscow cũng sẽ sử dụng 420 đơn vị khí tài quân sự cho cuộc tập trận, gấp đôi số lượng dự kiến ban đầu. Bộ Quốc phòng Tajikistan cũng tuyên bố sẽ triển khai hơn 300 xe bọc thép tham gia cuộc tập trận. Bên cạnh đó còn có 25 trực thăng chiến đấu và vận tải, cùng một số lượng máy bay chiến đấu, máy bay ném bom cũng như hàng loạt pháo binh. Mục đích của cuộc tập trận là nhằm kiểm tra khả năng chiến đấu của các đơn vị quân đội trong trường hợp tình hình trở nên bất ổn ở biên giới quốc gia. Phía Uzbekistan thì cho biết hôm 2 tháng 8 rằng đội quân của họ đã đến Tajikistan. An ninh ở Afghanistan đã nhanh chóng xấu đi kể từ khi Hoa Kỳ triệt thoái khỏi quốc gia này. Moscow lo ngại điều đó có thể gây mất ổn định ở sườn phòng thủ phía Nam và đẩy người tị nạn vào sân sâu Trung Á của mình. Nỗi lo ngại của Nga không phải là không có cơ sở khi Taliban ngày càng trỗi dậy mạnh mẽ, thổi bùng tình trạng bạo lực tại quốc gia Trung Á. Hôm 4 tháng 8, vài giờ sau khi một vụ tấn công bằng bom và súng vào khu dinh thự của một bộ trưởng Afghanistan, Taliban tiếp tục gây ra một vụ nổ gần văn phòng cơ quan an ninh của Kabul, làm 3 người bị thương. Nhóm phiến quân đã nhận trách nhiệm về vụ tấn công vào nhà của quyền Bộ trưởng Quốc phòng Bismillah Mohammadi ở Kabul. Khu vực này vốn dĩ được đảm bảo an ninh nghiêm ngặt, nhưng vụ bạo lực đã minh chứng rõ ràng cho sự suy thoái về an ninh sau khi các lực lượng nước ngoài do Mỹ lãnh đạo hoàn thành việc rút quân và lực lượng nổi dậy Hồi giáo chiếm giữ nhiều vùng lãnh thổ. Ông Mohammadi đã may mắn sống sót sau vụ tấn công. Phát ngôn viên của Taliban Zabihatullah Mujahid cho biết, lực lượng Hồi giáo chủ đích nhắm vào dinh thự của Bộ trưởng vì một cuộc họp quan trọng của chính phủ Kabul đang diễn ra ở đó. Các lực lượng chính phủ đã chiến đấu với những kẻ tấn công suốt hơn 4 giờ. Bộ Nội vụ nước này thông báo có ít nhất 8 dân thường thiệt mạng và 20 người bị thương. Sau đó, Taliban tiếp tục gây ra vụ nổ gần một cơ sở Tổng cục An ninh Quốc gia đã làm 2 thường dân và một quan chức an ninh bị thương. Như vậy, kể từ khi các lực lượng nước ngoài hoàn tất việc rút quân sau 20 năm tham chiến tại Afghanistan, Taliban đã đẩy mạnh chiến dịch đánh bại chính phủ do Mỹ hậu thuẫn. Giao tranh diễn ra ác liệt xung quanh thành phố Herat, gần biên giới phía Tây với Iran, khu vực Lashkargah và Kandahar ở phía Nam. Tướng Ajman Omar Shinwari, phát ngôn viên lực lượng vũ trang Afghanistan cho biết, tình trạng khẩn cấp đã được ban bố ở Lashkargah và lực lượng chính phủ đang được Hoa Kỳ hỗ trợ quân tiếp viện và hỗ trợ trên không. Những người dân đang sinh sống tại thành phố Lashkargah, Afghanistan đang như mành treo trước gió. Theo Reuters, Liên Hiệp Quốc cũng đã bày tỏ sự quan ngại sâu sắc về an toàn của hàng chục nghìn người ở Lashkargah, những người có thể bị mắc kẹt trong những trận giao tranh ác liệt giữa quân chính phủ Afghanistan và phiến quân Taliban bất kể lúc nào.
Về tình hình Afghanistan, tôi có thể nói với bạn rằng chúng tôi quan tâm sâu sắc đến sự an toàn của người dân ở Lashkargah ở phía Nam, nơi hàng chục nghìn người có thể bị mắc kẹt do giao tranh. Các đồng nghiệp hỗ trợ nhân đạo của chúng tôi cũng nói với chúng tôi rằng tại tỉnh Helmand và thành phố Kandahar đang chứng kiến sự gia tăng thương vong của dân thường, nhà dân cũng như cơ sở hạ tầng quan trọng bị phá hủy, bao gồm cả bệnh viện. Các bệnh viện và nhân viên y tế đang trở nên quá tải bởi số lượng người bị thương. Chúng tôi cùng với các đối tác nhân đạo ở Afghanistan đang tiếp nhận những lời cầu cứu và sẵn sàng đáp ứng nhu cầu đó khi quyền tiếp cận được cho phép. Trở lại với sự vụ con tàu chở nhựa đường treo cờ Panama có tên Asphalt Princess bị bắt giữ vào hôm 3 tháng 8 khi đang trên đường đến eo biển Hormuz, tuyến đường hàng hải huyết mạch của thế giới. Mặc dù hiện tại những thông tin liên quan đến sự vụ rất nhỏ giọt, chỉ dừng lại ở việc cập nhật tình trạng của các thủy thủ đều an toàn và rằng sự việc đã kết thúc, thế nhưng nhiều nguồn tin an ninh vẫn khẳng định vụ bắt giữ được thực hiện bởi lực lượng vũ trang thân Iran. Trong cuộc họp giao ban mới đây, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ Ned Price cũng khẳng định niềm tin rằng chính người Iran đã cướp tàu chở dầu Asphalt Princess mang cờ Panama ở Vịnh Oman. Tuy vậy, ông Price thừa nhận là Mỹ không có quyền xác nhận điều này. Tổ chức Thương mại Hàng hải Vương quốc Anh UKMTO đã cảnh báo các tàu hàng khác cần lưu ý thận trọng khi di chuyển qua khu vực này, thế nhưng vẫn không tiết lộ thêm thông tin gì về vụ việc. Về phía Iran, lực lượng vệ binh cách mạng nước này đã bác bỏ các cáo buộc liên quan, cho rằng đây là hành động thù địch nhằm chống lại Iran. Sự việc tàu hàng gặp nạn khi đi qua khu vực Vịnh Oman đã liên tiếp xảy ra trong những ngày gần đây. Trước đó, vào ngày 29 tháng 7, tàu chở dầu Mercer Street do Israel quản lý đã bị tấn công ở Vịnh Oman khiến 2 thành viên thủy thủ đoàn thiệt mạng, gồm một người Romania và một người Anh. Israel, Anh và Mỹ cũng đã xướng tên Iran có liên quan, nhưng phía Iran đã kịch liệt phản đối cũng như đăng đàn đòi bằng chứng cụ thể. Hôm 4 tháng 8, Thứ trưởng Ngoại giao Hoa Kỳ Wendy Sherman đã có cuộc hội đàm với đại diện chính phủ lưu vong của Myanmar. Đây là cuộc gặp đầu tiên giữa quan chức cấp cao Hoa Kỳ với phe đối lập của tướng lĩnh quân đội Myanmar. Bộ Ngoại giao cho biết bà Sherman đã gặp mặt bà Trương Ma An, người được bổ nhiệm giữ chức quyền ngoại trưởng trong chính phủ thống nhất quốc gia NUG, Myanmar. Được biết, NUG được thành lập bởi các thành viên của chính phủ dân cử và các nhóm đối lập của tướng lĩnh quân đội nước này. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Ned Price cho biết, trong khuôn khổ cuộc hội đàm, phía Hoa Kỳ nhấn mạnh luôn đứng về phía phong trào ủng hộ dân chủ. Hai bên cùng thảo luận về giải pháp đưa Myanmar trở lại con đường dân chủ. Bên cạnh đó, hai nữ lãnh đạo cũng bàn về kế hoạch chống lại dịch bệnh COVID-19 đang gia tăng ở Myanmar và tăng cường cung cấp hỗ trợ nhân đạo cho người dân. Không giống như nhiều nước láng giềng, thời gian qua, Myanmar không nhận được viện trợ vaccine ngừa COVID-19 từ Hoa Kỳ. Chính quyền Tổng thống Joe Biden đã đóng băng quan hệ với chính phủ do quân đội Myanmar lãnh đạo và áp đặt các biện pháp trừng phạt lên lực lượng này, bao gồm cả việc hạn chế một số lợi ích thương mại của họ. Lực lượng vũ trang Myanmar đã lật đổ chính phủ được bầu cử dân chủ 6 tháng trước, khiến đất nước rơi vào tình trạng hỗn loạn. Nền kinh tế Myanmar sụp đổ và cuộc khủng hoảng nhân đạo trở nên tồi tệ hơn trong tháng qua do số ca nhiễm nCoV gia tăng, đe dọa hệ thống y tế của quốc gia này. Trong khi đó, hôm 4 tháng 8, đại sứ Myanmar tại Liên Hợp Quốc cho biết đã bị các nhà cầm quyền quân sự nước này tố cáo và đe dọa. Chính quyền Hoa Kỳ đã tăng cường các biện pháp an ninh bảo vệ vị quan chức này. Đặc phái viên Kyo Motul, đại diện cho chính quyền dân sự tại Liên Hợp Quốc, sau khi lật đổ chính phủ của bà Aung San Suu Kyi, vào tháng 2, các nhà lãnh đạo quân sự đã sa thải ông Kyo Motul. Tuy nhiên, hiện tại ông vẫn là đặc phái viên của Liên Hợp Quốc vì tổ chức này không thừa nhận việc tiếp quản chính quyền của lực lượng vũ trang Myanmar. Mới đây, ông Kyo Motul cho biết mình đang đối mặt với mối đe dọa tính mạng từ phía chính quyền quân sự Myanmar. Hiện cảnh sát đang tiến hành điều tra và thắt chặt các biện pháp an ninh cần thiết, bảo vệ sự an toàn cho ông. Hiện phía FBI chưa đưa ra thông tin chi tiết về sự việc này. Hồi tháng 2, đài truyền hình nhà nước Myanmar thông báo việc ông Kyo Motul đã bị cách chức vì phản bội đất nước, một ngày sau khi ông kêu gọi quốc tế sử dụng bất kỳ biện pháp nào cần thiết để đảo ngược cuộc tiếp quản quân sự vào ngày 1 tháng 2. Hội đồng Bảo an sẽ nhóm họp vào tháng tới để thảo luận về việc liệu ông Kyo Motul tiếp tục giữ vai trò đại sứ của Myanmar hay chính quyền quân sự được phép cử một đặc phái viên mới thay cho ông này. Trong một lá thư gửi cho Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres vào tháng 5, ông Wina Mangwin, ngoại trưởng hiện thời của Myanmar cho biết đã bổ nhiệm ông An Toren làm đại sứ của Myanmar tại Liên Hợp Quốc. Ông này là thành viên của quân đội Myanmar từ năm 1995 đến năm 2021. Hôm 4 tháng 8, giáo sĩ Cơ đốc giáo hàng đầu của Liban cho biết không thể có quyền miễn trừ truy tố đối với vụ nổ cảng Beirut thảm khốc.
Các quan chức đang trốn tránh hỗ trợ điều tra. Nhiều người Liban đã xuống đường đòi công lý trong ngày đầu tiên tưởng niệm thảm họa nổ cảng Beirut. Giáo chủ Maronai Bichara-Bochot đã lên tiếng chỉ trích giai cấp thống trị vì không giải quyết được cuộc khủng hoảng dai dẳng kéo dài từ năm ngoái đến nay, trong khi nền kinh tế Liban đang sụp đổ. Hàng nghìn người vẫy cờ Liban, trong đó có nhiều người cầm di ảnh của những người đã chết trong vụ nổ tập trung gần cảng. Khi lễ tưởng niệm đang diễn ra tại cảng, lực lượng an ninh được điều động bao quanh quốc hội. Họ xịt vòi rồng và hơi cay vào những người biểu tình. Hội Chữ Thập Đỏ cho biết có 8 người đã bị thương. Cuộc điều tra những người chịu trách nhiệm vụ nổ cảng đang bị đình trệ khi các yêu cầu bãi bỏ quyền miễn trừ điều tra các chính trị gia cấp cao và cựu quan chức bị hủy bỏ. Tất cả những người bị điều tra viên Liban thẩm vấn đều phủ nhận mọi hành vi sai trái. Giáo sĩ Cơ đốc giáo cấp cao Andrai nói trong buổi lễ tưởng niệm ở cảng Beirut: "Thật đáng xấu hổ khi các quan chức trốn tránh cuộc điều tra dưới vỏ bọc miễn trừ. Không thể tồn tại quyền miễn trừ nào chống lại công lý. Chúng tôi muốn biết ai đã mang chất nổ vào, ai cho phép dỡ hàng và cất giữ, ai đã loại bỏ số lượng chất nổ và nó được gửi đi đâu." Một năm kể từ vụ nổ lớn ammoni nitrat lưu trữ tại cảng, không có quan chức cấp cao Liban nào đưa ra giải trình thỏa đáng. Sự vô trách nhiệm này khiến nhiều người dân Liban tức giận. Vụ nổ ở cảng Beirut là một trong những thảm họa phi hạt nhân lớn nhất được ghi nhận trên thế giới, giết chết hơn 200 người, hàng nghìn người bị thương. Trong một thông tin đáng chú ý khác, sau nỗ lực tìm kiếm một cuộc đối thoại để giải quyết cuộc khủng hoảng chính trị, kinh tế và xã hội trong nước, chính phủ Venezuela và phe chính trị đối lập đã thống nhất có cuộc đàm phán, dự kiến sẽ bắt đầu vào ngày 13 tháng 8 tại Mexico. Đối thoại sẽ được hỗ trợ bởi các thành viên quốc tế bao gồm Na Uy, nước đóng vai trò hòa giải trong một cuộc đối thoại trước đó giữa hai thế lực đối đầu ở Venezuela vào năm 2019, nhưng không đạt được kết quả như mong đợi. Các nguồn tin cho biết ngày dự kiến vẫn có thể thay đổi và ngày 15 tháng 8 cũng là một ngày tiềm năng đang được xem xét. Tuy vậy, thành phố nào ở Mexico sẽ được chọn làm nơi tổ chức cuộc đàm phán vẫn chưa được xác định. Tổng thống Venezuela Nicolás Maduro cho biết ông sẵn sàng đàm phán với lãnh đạo phe đối lập Juan Guaido. Tuy nhiên, ông Maduro cho biết chương trình nghị sự sẽ phải tập trung vào việc dỡ bỏ các lệnh trừng phạt của Mỹ. Hầu hết trong số đó đã được cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump tạo ra vào năm 2019 trong nỗ lực buộc ông Maduro từ bỏ quyền lực. Trong khi ông Guaido cho biết phe đối lập muốn sử dụng các cuộc đàm phán để thúc đẩy đảm bảo các cuộc bầu cử tự do và công bằng ở Venezuela. Chính quyền của Tổng thống Joe Biden cho biết họ đang xem xét lại các chính sách trừng phạt từ thời chính quyền của Tổng thống Trump, nhưng vẫn sẽ chưa nới lỏng ngay các biện pháp trừng phạt đối với lĩnh vực tài chính và dầu mỏ của Venezuela. Được biết, Washington đã duy trì sự ủng hộ đối với ông Juan Guaido, người mà Mỹ công nhận là nhà lãnh đạo hợp pháp của đất nước Nam Mỹ sau cuộc bầu cử gây tranh cãi năm 2018 của Tổng thống đương nhiệm Maduro. Chuyển sang một thông tin về diễn biến phòng chống dịch COVID-19 tại các nước trên thế giới. Theo Reuters, Anh cho biết những du khách đã được tiêm phòng đầy đủ từ Pháp trở về Anh sẽ không còn phải cách ly vì sự lây lan của biến thể beta của COVID-19 tại Pháp hiện đã giảm. Trước đó, tất cả những người trở về hoặc đến từ Pháp dù đã tiêm phòng đầy đủ vẫn phải cách ly, khiến ngành du lịch phản đối kịch liệt. Chính phủ cho biết, việc thay đổi trạng thái phòng chống dịch của Pháp sẽ bắt đầu từ ngày 8 tháng 8, giúp đơn giản hóa các quy tắc đi lại của nước này và nó cũng sẽ cho phép đi lại không cần kiểm dịch từ nhiều nơi hơn, nhằm thúc đẩy ngành du lịch đã bị đình trệ quá lâu bởi đại dịch. Reuters cho biết, mặc dù nước Anh có một trong những chương trình tiêm chủng nhanh nhất trên thế giới, nhưng chính phủ nước này cho đến nay đã ngăn chặn các hãng hàng không và công ty du lịch khôi phục hoàn toàn bằng một mê cung các quy tắc và thậm chí còn hay đưa ra những thay đổi vào phút cuối khiến những công ty du lịch vô cùng sợ hãi. Theo quy định mới, Áo, Đức, Slovenia, Slovakia, Latvia, Romania và Na Uy đều sẽ được thêm vào danh sách xanh của Anh về du lịch rủi ro thấp từ ngày 8 tháng 8, cho phép những người đến Anh từ những nơi này không phải tự cách ly, bất kể là đã được tiêm phòng đủ liều hay là chưa. Các hãng hàng không như British Airways cũng vui mừng khi nhận thấy nhiều tiềm năng hơn cho các chuyến du lịch đường dài sẽ sớm trở lại, vì Ấn Độ, Bahrain, Qatar và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất đã được đưa vào danh sách hổ phách. Điều này nghĩa là nơi đó có nguy cơ dịch ở mức trung bình. Cũng trong một thông tin đáng chú ý về dịch bệnh, người đứng đầu Tổ chức Y tế Thế giới Tedros Adhanom Ghebreyesus đang kêu gọi ngừng triển khai đợt tiêm liều thứ 3 vaccine COVID-19 cho đến ít nhất là cuối tháng 9. Ông Tedros cho biết động thái này nhằm cho phép ít nhất 10% dân số của mọi quốc gia được tiêm chủng. Tôi hiểu mối quan tâm của tất cả các chính phủ trong việc bảo vệ người dân của họ khỏi biến thể Delta, nhưng chúng ta không thể chấp nhận việc những quốc gia đã sử dụng hầu hết nguồn cung vaccine toàn cầu lại sử dụng nhiều thêm nữa.
Hãng tin Reuters cũng dẫn lời bà Catherine O'Brien, giám đốc phụ trách về miễn dịch tiêm chủng và sinh học của WHO nhận định. Chúng ta cần tập trung vào những người dễ bị tổn thương nhất, có nguy cơ mắc bệnh nặng và tử vong để tiêm liều thứ nhất và thứ hai. Tuần trước, Tổng thống Israel Isaac Herzog đã tiêm mũi vaccine phòng coronavirus thứ 3, khởi động chiến dịch tiêm liều tăng cường cho những người trên 60 tuổi, như một phần trong nỗ lực làm chậm sự lây lan của biến thể Delta rất dễ lây lan ở nước này. Vào tháng 7, Hoa Kỳ đã ký một thỏa thuận với Pfizer và đối tác BioNTech của Đức để mua thêm 200 triệu liều vaccine COVID-19 của họ để giúp tiêm chủng cho trẻ em cũng như các mũi tiêm nhắc lại. Theo WHO, các nước thu nhập cao phân phối được 50 liều vaccine cho mỗi 100 người dân vào tháng 5 năm 2021 và con số này đến nay đã tăng gấp đôi, còn các nước thu nhập thấp chỉ phân phối được 1,5 liều cho mỗi 100 người dân. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin quốc tế sáng hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. Hãy đăng ký kênh và cùng chúng tôi cập nhật những thông tin mới nhất trên chính trường thế giới trong các bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!